joint là từ khớp. But they found it's not only the joint problem, so it will involve the muscles also. And sometimes it radiates up to the head and neck. So they widen the scope and make it as temporomandibular joint myofascial pain dysfunction syndrome. Tuy nhiên là đôi khi cái TMD này thì nó không chỉ liên quan đến khớp mà nó còn liên quan đến cả hệ thống cơ, thậm chí là liên quan đến cả hệ thống sọ mặt. Vì thế mà cái thuật ngữ mới hiện nay có nhiều người thích dùng là dùng từ TMD, MPDS, tức là cái khớp thái loạn năng, hội chứng loạn năng khớp thái dương hàm và đau, hội chứng loạn năng và đau khớp thái dương hàm và cơ vùng mặt. Now notice there are two things as what I mentioned. First, this is only the joint. Có hai thứ mà tôi muốn tập trung vào. Thứ nhất là khớp. Here is myofascial pain dysfunction. It's dysfunction. Thứ hai là cái đau và rối loạn chức năng của cơ sọ mặt. And here is a disease, but here is not disease. It's dysfunction syndrome. Cái trên thì thuật ngữ trên thì nó nói về bệnh, coi đấy là một bệnh, nhưng mà cái bên dưới thì nó coi nó là một cái hội chứng rối loạn chức năng. Syndrome means there are many symptoms combined together. It's a group, okay? So it's not a disease, it's syndrome. Okay. Hội chứng thì nó bao gồm có rất là nhiều các cái triệu chứng nó cộng lại với nhau. Nó không phải là một bệnh. And it was further expanded to craniomandibular disorder. Và có cái thuật ngữ thì họ biết là CMD, tức là rối loạn cấu trúc sọ mặt. So today I will let's go and investigate all this and also the related items. So first hour may be a little bit sleepy, but you must have to catch up all these ideas first, okay? Ta sẽ tập trung vào những cái khái niệm này và trong 1 giờ đầu tiên thì có thể là sẽ hơi buồn ngủ một chút, mà tôi hứa các bạn là trong giờ tiếp theo là các bạn sẽ tỉnh. This is our skull, our joint, and the unique joint in the body that this one piece bone has 2 joints on both sides. Đây là cái giải phẫu về cái khớp, và khớp thái dương hàm là cái khớp duy nhất ở trong cơ thể chúng ta mà có một thân xương và có 2 cái khớp đồng thời ở hai bên. Your left shoulder move, this one will not move, right? But your left joint move, mandibular joint move, this one will move, okay? Understand? Cái máy như kia có ai dịch cái người này riêng cái khớp thái dương hàm này thì bạn cử động bên phải, bên trái nó sẽ cử động. And also, this joint move is muscle and tendon move. But this joint move, the teeth has to move. That's why you also involve this occlusion, the dentition, the teeth. This one affect the joint affect the teeth. Các cái khớp khác thì ví dụ khớp tay chẳng hạn, thì khi khớp cử động thì chỉ liên quan đến gân và cơ. Còn riêng cái khớp thái dương hàm này khi nó cử động thì nó lại ảnh hưởng đến răng. Như vậy răng ảnh hưởng đến khớp và khớp ảnh hưởng đến răng. So I tell my patient, I am not treating this only. I treat this, I treat this, I treat this, and I treat the muscles. Vì thế tôi hay nói với bệnh nhân của tôi là tôi không chỉ điều trị răng cho bạn, mà tôi còn điều trị cả khớp, cả xương, cả các cơ cho bạn. Let's go and review 3 muscles for closing the mouth. Temporalis, the masseter, okay, and medial pterygoid. Okay, these are for us to close the mouth. 1, 2, 3 inside. Cơ thì có 3 cái cơ mà liên quan đến cái đóng miệng, cái động tác ngậm miệng, có cơ thái dương, cơ cẳng và cơ chân vùng trong. And then inside the mouth there is one lateral pterygoid in charge of pulling the joint and the contact forward. That's a lateral pterygoid. So this is basic. You must go to recall, remember. Nhắc lại một chút để chúng ta có kiến thức cơ bản để nghe. Phần tiếp theo là bên sâu bên trong thì còn có một cái cơ nữa là cơ chân hướng ngoài. Cơ này nó bám vào khớp và dưới khớp, trỏ vào đầu dưới khớp thì nó có tác dụng là kéo cái
phía trước. So back here, this is the SCM, sternocleidomastoid, and this is the trapezius, which is often encountered when you have the joint problem. Cái cơ màu xanh nước biển và cơ màu cam là cái cơ mà hai cái cơ ở vùng cổ, cơ lúc nào trũng và cơ thang, thì hai cơ này cũng là liên quan đến cái hoạt động khớp của chúng ta. And also these muscles under the tongue, infrahyoid, those are also responsible. I got patient comes, he cannot find any reason, but it's the pain over here. It's the muscles over here that he feels discomfort. Ở bên dưới cằm thì có cái nhóm cơ là có cơ trên móng, các cái cơ mà liên quan đến hạ hàm và bệnh nhân của tôi đôi khi hay bị đau cái cơ đấy khi đến khám. Very fast, just palpations of this temporalis and also masseter, but I usually did three areas to palpate and also inside. Có rất là dễ để khám các cơ này với những các cơ thái dương, cơ cắn thì chúng ta chỉ cần ấn vào để chúng ta biết là bị đau hay không. And you can palpate the joint and also the auricle areas. Và chúng ta có thể là khám thêm cả khớp và ống tay. In which you use your last finger, the small little finger, to put it inside to feel how backward the joint was being thrown backward. Chúng ta có thể dùng cái ngón út là cái ngón nhỏ nhất để đưa vào trong ống tay để cảm nhận được là cái mức độ di lệch ra sau của một cầu khi bệnh nhân khám. And inside we cannot do that. It's hard. Okay, it's hard to do this. Trong miệng thì khó hơn, khám các cơ trong miệng thì nó sẽ khó hơn. So you have the teeth, you have the joint, you have the muscles. Remember, you also have the neuromuscular systems. This one would direct us to adjust our joint position, so we will bite in a less resistant way. So the neuromuscular system is also involved. Và ngoài cơ xương khớp ra và răng ra thì còn có cái yếu tố rất quan trọng trong cái hệ thống nhai này, đó là hệ thần kinh. Nhờ thần kinh là nó sẽ điều khiển được cái chuyển động nhai để tránh các cái điểm cản trở, vì thế mà hệ thần kinh nó cũng liên quan đến cái hệ thống này. Let us look back into the joint itself. Okay, the joint itself. This is very easy. I think first year dentistry. This is the auricle, and this is the condyle. This is the glenoid fossa. Đây là chúng ta sẽ đi vào cái thành phố ổ khớp, cái chân hàm. Đây là cái rất là cơ bản các bạn được học từ trong đại học. Đó là các cái yếu tố hình ảnh của lỗ tai ngoài, ổ khớp, đĩa khớp, lồi cầu. And this is the meniscus to be pulled forward by the muscles. Okay, and another muscle is going to the condyle. So this too is going to pull forward. And suppose when we open the mouth, the condyle and the meniscus go forward together and come back together. Và cái phần một tím số 3 đấy chính là hai cái bó trên bó dưới của cơ chân đúng ngoài. Bó trên thì bám vào đĩa khớp, bó dưới thì bám vào cổ lồi cầu, và cái cơ chân đúng ngoài nó sẽ giúp cho kéo cái lồi cầu đĩa khớp ra trước khi chúng ta há miệng, đồng thời đĩa khớp và tròng lồi cầu di chuyển đồng thời ra trước và lùi lại ra sau khi chúng ta khởi miệng. I think you all know this, right? Okay, but what is the space here? What is the space here? Do you have any idea? Các bạn có ý kiến gì về cái khoảng không gian ở phía ông chỉ không? Okay, so I suggested, remember the figure 2.5. In normal, in a young patient, is 2.5. Cái khoảng mà các bạn lưu ý là cái khoảng cách từ tròng lồi cầu lên đến trần cổ khớp, nó trung bình của người bình thường nó là 2.5 mm. Remember, I do so many things by small little figure. I'm going to give you this, and you will use it in the later when you think about it. Okay? And there are two movements. One is just rotating. The first 25 millimeters is just rotation. Okay? After 25, you go forward. That will be the translations. So there are two movements, rotation and translation, different on the mouth opening sizes. Có hai cái vận động cơ bản của khớp tay xương hàm, đó là vận động trong cái vận động há miệng thì nó có hai pha. Pha đầu tiên là lồi cầu quay quanh trục của nó thì chúng ta sẽ há ở cái khoảng cách là từ 0 đến 25 mm.
Thế còn nếu môn hạ lớn hơn 25 mm thì lúc đấy vừa cầu bắt buộc phải có cái chuyển động trượt ra trước, gọi là translation này. This is the situations where the teeth close together. This is the right situations. Đây là cái tình huống là khi mà cắn răng đúng, vừa cầu nằm ở đúng trong vị trí hổ khớp. I'm not going to discuss with you what is the position for the least backward or what is the CR position. I'm not going to discuss because there are several sayings. Okay? Yeah. Tôi không muốn tranh luận với các bạn là vị trí nào là vị trí CI, vị trí nào là vị trí cao nhất hay sau nhất, vì bây giờ nó còn là một số tranh cãi. So that covers a little bit of basic to remind us. Okay. Bây giờ ta có một số kiến thức cơ bản để nhắc lại cho chúng ta về. So when you go to a restaurant, you have a manual. When you come today, what is the menu for you? So this is the menu for today. Và giống như bạn đi ăn nhà hàng ấy, thì trước khi vào bạn phải đòi hỏi xem menu, thì đây chính là cái menu của ngày hôm nay. I will talk about what is TMD, Tôi sẽ nói về khái niệm của TMD, how to treat. This is what you want to know. Okay. làm nào điều trị TMD. And so it involves conservative spring treatment. Remember this. I will talk about a lot of the spring treatment. Okay. Tôi sẽ nói về biện pháp điều trị mà. And then more definite treatment. It includes occlusal adjustment, orthodontic, prosthetic, something like that. Và các cái điều trị sau cùng chỉnh sửa khớp cắn, mai chỉnh khớp cắn, chỉnh nha phục hình. And after that, this treatment, I'm sure you did not encounter this, but I am the one to cover. I will cover for this for you. Và một số cái phương pháp điều trị bổ trợ như là tiêm vào tiêm vào cơ khớp và các cái trường nóng, hay là các cái châm cứu, và các cái biện liệu pháp dùng TENS. Yes, I can. Yeah, straight. You go talk and then okay. So yeah. So after that, most people will ask, what is the relation between TMD and orthodontics? Always ask this question. I'm going to answer. Please read about this. Go ahead. Và đến module 2 thì tôi sẽ nói cho các bạn, trả lời cho các bạn một cái câu hỏi cực kỳ phổ biến mà rất nhiều người quan tâm, đó là cái mối liên quan giữa TMD và chỉnh nha. Finish? 1 to 5. Okay, thank you. Okay, now back TMD. What is TMD? TMD là gì? Now this is very important. Remember this. Take pictures on this. Put it into your mind. Put it into your Cái này mind. là cái mà các bạn nên chụp ảnh lại, đó là cái mà keyword, Multifactorial. đa yếu tố. Okay, but usually we will talk maybe occlusion, maybe emotion. I'm going to talk about that later. Có thể là liên quan sức cán, liên quan đến cảm xúc, tâm lý, tôi sẽ nói sau. Age. So usually occur in healthy people and increase with age. Và nếu mà nói về tuổi và sức khỏe thì cái TMD này nó xảy ra ở cả người khỏe mạnh và tăng dần theo tuổi. So if we put braces, if we put orthodontics, do orthodontic in teenagers, so we will not decrease the chance of the chance to have TMD later. This is a found study, just a one sentence, but it's a big study that I've done by Gianni. Cái việc mà chỉnh nha sớm cho trẻ em ở tuổi teenager thì nó không làm tăng thêm cái tỷ lệ bệnh, mà ngược lại nó làm giảm cái nguy cơ bị cái bệnh này. And so your orthodontic mechanic extraction not really increase the risk of TMD. You will not increase. Cái chỉnh nha mà khí cụ mà có nhổ răng thì nó không tăng cái nguy cơ, không thực sự làm tăng nguy cơ của cái mà làm khớp. And it doesn't mean that you must be a class 1, everything normal, but that means to say if your occlusion is non-ideal, you will not cause TMD. Okay. Và các bạn nên nhớ là không cần thiết phải là có cái khớp cắn lý tưởng thì mới không bị TMD. Đôi khi chúng ta không có khớp cắn lý tưởng mà chúng ta không bị TMD. And so you do orthodontics does not prevent you from TMD. Vì thế mà chỉnh nha thì nó không giúp phòng ngừa TMD. But the best advice is, so some conservative stabilization split or occlusion adjustment, it will alleviate your muscle pain before orthodontics. That means before orthodontics, you could do something to treat the joint, to treat the muscle first before you go into orthodontics. Nên có cái điều
đôi khi rất là cần thiết. During orthodontics, sometimes they will put some force, just like headgear on lower, okay, and it will load up the joint. The patient might tell you that their joint is discomfort. So that time you must stop, or even distalizing mechanic. Sometimes we distalize the upper second molars, when you kick it back, you might cause. So this way you have to stop the distalization mechanic here. Bởi vì chúng ta phải quan tâm đến khớp tại xương hàm, bởi vì trong quá trình chỉnh nha có những cái công việc của chúng ta sẽ gây tổn thương cho khớp, ví dụ như là dùng đeo headgear trên hàm dưới chẳng hạn, gây tăng lực nén cho khớp, hoặc là chúng ta di xa cái răng cối hàm trên cũng là một cái công việc mà gây ra cái tăng lực nén khớp và gây đau khớp. Nếu mà bệnh nhân có dấu hiệu đau khớp thì chúng ta phải dừng lại. Because of time wise, I asked our translator to go through and read about it. This is a muscular skeletal disorder. It's a bone order, it's muscle order. It's the two different things. Skeletal muscle, okay, the disorder involve the muscular muscle, TMJ, and also associated structure. Please read about this skeletal disorder. Yeah, là có cái guideline của hiệp hội TMD. Thứ nhất là cái định nghĩa là cái bao gồm cái hội chứng nó bao gồm là cả rối loạn cơ và xương liên quan đến hệ thống nhai và khớp, và đặc điểm của nó là đau ở cơ hoặc là vùng quanh tai hoặc là khớp tới xương hàm, đặc biệt là nó đau tăng lên khi mà thực hiện chức năng hoặc là bị va chạm vào, nó gây ra hạn chế há miệng, hoặc là có cái bất cân xứng ở hàm dưới trong chuyển động, hoặc là bị hạn chế há miệng, có tiếng kêu ở khớp, clicking hoặc popping. Patient come, they will not tell you that Khi bệnh nhân it's đến a thì joint problem. họ sẽ không nói là họ bị vấn đề về khớp. But usually when they put their hands over here, I know that this is a joint problem. Nhưng mà nếu mà quan sát thấy bệnh nhân mà đi vào cứ để cái tay xoa cái vùng khớp thì chúng ta sẽ biết là bệnh nhân có vấn đề về khớp. But when patient come, you put it like that, you will think that's dental problem. You will look inside the mouth. Correct? Có những bệnh nhân đến thì họ lại lấy ngón tay họ di vào má thì chúng ta lại nghĩ là có cái tổn thương đau là từ răng ra. We always say patient is do like that, then you look inside the mouth. If the patient like that, you look outside. So you have to be very clear what's the real problem on that. Okay? We always make Chúng ta phải hết mistakes. sức cẩn trọng trong việc đưa ra hướng chẩn đoán, thì đôi khi bệnh nhân sờ tay ở phía ngoài má nhưng mà chúng ta lại nghĩ là đau bên trong miệng, và nếu mà bệnh nhân sờ tay ở khớp thì chúng ta lại nghĩ là cái đau bên ngoài, ví dụ từ vân tay hoặc đau da. So in here they said peri-auricular. Auricular, peri are surrounding here, surrounding if they have pain. But this pain is aggravate. It makes worse. It's more stronger when you manipulate. Yeah. When you manipulate the joint, I'm not saying pushing. You just guide it. You just go a loading, just a little bit loaded on. Okay, so not pushing. But when you have function, or when I eat something very hard, then I will feel discomfort. This is the one. Nếu mà bệnh nhân có cái đau như tôi vừa mô tả thì nó gọi là đau vùng quanh tai hoặc là trước nắp tai. Việt Nam mình thì hay gọi là trước nắp tai. Và cái đau này nó thường nếu mà liên quan đến khớp thật sự thì nó sẽ đau tăng khi bệnh nhân ăn nhai, hoặc là khi chúng ta làm các cái nghiệm pháp như là ông ấy nói giống như một cái dạng như test tải lực. Chúng ta không ấn hàm bệnh nhân lên nhưng mà chúng ta hướng dẫn đưa hàm bệnh nhân nó lùi ra sau và lên trên thì nó sẽ thấy bệnh nhân sẽ thấy đau hơn. Yes, home now, correct? Painful, home now. Không đau. Home now. Không đau is no pain. No pain. Yeah. Okay. Home is pain, right? Không is no. Okay. Không is no. Pain is now. Okay, I remember that. Okay, limit of range of movement. So we talk about normal physiology. That's what I mentioned. What should be normal mouth opening? Cái bình thường chúng ta hạ miệng trung bình là bao nhiêu? What is the biggest? 45 millimeters. Because you are also a DMD guy. Okay, I got patient who came in. They cannot put a spoon inside. This is limit, right? They cannot open and eat. So under 25 is already limited mouth movement. Có những bệnh nhân của ông ấy thì thậm chí không nhét được cả cái thìa vào để ăn. Đối với ông ấy thì cứ há miệng mà
dưới 25 mm là coi như bị hạn chế. Okay. Asymmetrical mandibular movement. What does that mean? That means when you open, the joint deviate to here and over to this side. So it go this way and then go this way. So you see when it open, it go this way. This is asymmetrical movement. Cái mất cân đối trong vận động há miệng thì nó là thực ra mình gọi là cái há miệng nó theo đường zigzag hoặc nó lệch sang một phía nào đấy. What does that mean when it go like that? It means when it open on one side, go to this side. This side is locking. And then when this pop out, it swing on this side, open. That's the meaning of the deviation. You have to think about why, because one side is locked. So it will like Khi mà chúng ta thấy vào bệnh nhân là có cái hạn chế há miệng hoặc là cái há miệng mà nó bị di lệch mất cân đối như thế thì chúng ta phải hiểu rằng là đấy là lý do là do cái khớp hai bên nó hoạt động nó không đồng đều, một bên nào đấy nó bị hạn chế, nó bị khóa, thành ra là bệnh nhân khi mà há miệng thì cần phải trượt cả hai bên ra trước. Thế nhưng mà nếu mà một bên bị khóa hạn chế hơn bên kia thì cái hàm nó sẽ bị lệch sang bên mà một cầu bị khóa đó. Sau đó nó vượt qua được cái điểm khóa đấy thì nó lại trượt sang bên đối diện. Okay, and then you have the joint sound. Now, there are three different type of joint sound: hopping, clicking, and crepitus. Anybody can explain the difference? Có ba cái loại tiếng kêu khớp khác nhau, một là clicking, hai là popping, và ba là crepitus. Crepitus giống như ở tiếng lạo xạo xương. Thì có ai có thể giải thích cho khác nhau của ba cái tiếng này không? Did your teacher say anything about it? No? Okay. Popping is just when you open a little bit. I mean, maybe the patient here, you may not hear it very clearly. Okay. Popping, okay? Popping là cái tiếng mà khi bệnh nhân há miệng, bắt đầu há miệng cái thì nó có một tiếng kêu nhẹ nhẹ và đôi khi chúng ta người ngoài không nghe thấy được. And clicking is when you open up, the other people can listen. Very prominent. Cái clicking là cái tiếng mà to hơn, tức là khi bệnh nhân há nó nghe nó bật mạnh hơn thì có một tiếng khúc này, người ngoài ngồi không thể nghe được. And then, what is crepitus? Crepitus is just like two paper going like this, paper grinding, like just the sound, like this. Okay. Thì tiếng crepitus là cái tiếng kiểu lạo xạo xương. Mình hiểu tiếng Việt thì mình hiểu là tiếng lạo xạo xương, còn để đúng nghĩa về tiếng Anh thì nó là dịch là cái tiếng lạo xạo khi mình vo tờ giấy. This sound sometimes means nothing, not influence too much, but influence at the back on what stage, what is the joint problem. I'm going to show you in another diagram. Okay, I will talk about it. Cái tiếng kêu thì nó không nói lên cái thể hiện được hết cái mức độ nghiêm trọng của bệnh, nhưng mà nó sẽ quyết định được cái đằng sau đấy, tức là mình sẽ điều trị. Now, please read about this. Đây là cái thường là cái lý do đến khám, tức là cái common problem của bệnh nhân thì bao gồm có cả những cái triệu chứng như là đau đầu, đau tai, đau vùng mặt, rồi là cái phi đại cơ hoặc là cái rối loạn mòn răng, mòn bề mặt răng, và những cái mà chúng ta không mong muốn, có những cái complain, những cái triệu chứng mà bệnh nhân ít than phiền hơn, đấy là các tiếng ù tai, tiếng động lại trong tai hoặc đầy tai, hoặc là mất thính lực, giảm thính lực. Thì các cái nghiên cứu về dịch tễ thì thấy rằng là 75% cái bệnh nhân TMD thì sẽ có ít nhất là một trong các cái triệu chứng trên, và 33% thì có cái dấu hiệu trên, và 33% thì có ít nhất là một cái triệu chứng, và chỉ có 5-7% thì bệnh nhân có thực sự có nhu cầu cần điều trị. Tỷ lệ nam trên nữ là 4/1 đến 6/1. Nữ chia cho nam, tức là nữ luôn luôn bị nhiều hơn nam, gấp 4 đến 6 lần. Okay. Okay, I have to go faster. I mean, there are so many very essential, the nice things is at the back. Okay. Now, so this is just a diagram to separate what is the common syndrome, what is the association. It was there. Okay, let's jump. And they say causative factor, occlusal or cringing, or what is the approach? You have reduced this stress or improved the occlusion. Just go very brief. Okay.
Yeah. Cái này là có hai cái nguyên nhân khả dĩ có thể giải thích, đó là về rối loạn khớp cắn và cái nghiến răng. Có ba cái phương pháp tiếp cận, đó là giảm các cái việc bị stress cũng như giảm cái phản ứng của bệnh nhân đối với việc bị stress, tức là can thiệp tâm lý và cải thiện cái khớp cắn. Okay, this is I have to talk about. This is what the textbook, from the textbook, okay? Introduction to Functional Occlusion, the book, that they said this disease is continuum. They said continuum. That means it seems a progressive. It goes as nice straight. This is the explanation, okay? Đây là cái hình ảnh mà tôi lấy trong sách giáo khoa ra, và tôi muốn nhấn mạnh với các bạn, đây là một cái từ continue, tức là trong sách giáo khoa thì nó gọi cái bệnh lý về khớp này là một cái bệnh rất là tiến triển liên tục. The first one, the normal conduct, the glenoid fossa and your meniscus is right here, normal, 2.5. Hình đầu tiên là cái khớp khỏe mạnh. This is but on normal it goes together. It goes together. Ở cái khớp khỏe mạnh thì khi mà trượt thì đĩa khớp và đầu cầu nó đi cùng nhau. But on some situations that you have the, I'm sorry, I always put it. And in some situations you have thinning, you have slicing. That means this area was pushed upward and squeezing the meniscus forward. Một số bắt đầu có một cái tình trạng bệnh nhẹ thì là khi cái lồi cầu nó bị đẩy lên trên và ra sau, nó hơi quá mức bình thường thì nó làm gây ra cái sức ép, làm giãn dây chằng và cái đĩa nó bị đẩy ra đằng trước. In clinical, if you found the patient lost first molar or the second molar, or they are aware, severe aware, then you should suspect this will go up a little bit to present that one. Okay? Với những cái bệnh nhân mà có mất cái răng 6 răng 7 hoặc là mòn quá mức cái răng 6 răng 7 phía sau thì các bạn có thể liên tưởng ngay đến tình huống này. Mất kích thước dọc phía sau và nó bị nén. The more press on here, this will go more press, and sometimes the disc is anterior displaced. Và nếu mà cứ tăng cái stress lên cái lồi cầu, lên từ lồi cầu tăng lên về mô xoang đĩa, tăng dần lên thì dần dần nó sẽ bị chật đĩa ra trước. So if you are popping, usually occur here like this. Tiếng popping thường nó sẽ xuất hiện ở cái giai đoạn phía trên này. Sometimes if the disc too much anterior, there is non-reduction, they did not go back, then you have the lockjaw. I mean, you move and then it goes back. Ở cái giai đoạn thứ hai, nếu giai đoạn thứ ba, nếu mà đôi khi cái đĩa nó trật ra rất nhiều quá thì bệnh nhân chúng ta sẽ có cái tình trạng là cản trở lồi đầu ra trước, nó không hồi phục được. Non-reduction, vital reduction thì nó sẽ gây ra cái tình trạng khóa hàm, hạn chế hàm miệng. The more that it go forward, this become more thinning, very thinning, and may be very thin. The bone is grinding upon the bones. Then you have the crepitus. Trong khi mà cái lồi cầu nó bị đẩy lên cao nữa, đĩa khớp nó ra trước hoàn toàn và cái mô xoang đĩa nó bị tổn thương còn rất mỏng, thì lúc đấy sẽ xuất hiện cái tiếng crepitus, cái tiếng lạo xạo. This is definite crepitus. And whenever, lastly, the textbook said when it going to be condyle, there's erosion and there's osteophyte, and then there is so many irregular cervix. They call rectodystitis or degenerative joint disease. Và nếu mà cứ tiếp tục ma sát với nhau như thế, xương cộng vào xương như thế, thì dẫn đến giai đoạn là nó sẽ bị thoái hóa nội khớp, hoặc là bệnh thoái hóa khớp, hoặc là viêm khớp, viêm mô xoang đĩa. Nó sẽ thấy cái triệu chứng như là trỏ lồi cầu nó bị tiêu nham nhở và bản thân cái trần hổ khớp nó cũng bị tiêu nham nhở. This is what is taught in the textbook, but I don't agree. Đây là những gì nói trong sách giáo khoa nhưng tôi không đồng ý. Yes, from 1 to 5, this is maybe continuum, but I said this is a separate category, a different category. Từ 1 đến 5 thì tôi đồng ý là nó là cái tiến triển liên tục của cái mô hình tiến triển thực sự của cái thoái hóa khớp. Nhưng mà cái riêng cái số 6 thì ông ấy coi là một cái bệnh lý riêng mà không nên xếp vào đây. I saw several rheumatoid arthritis patients that they have this problem. Có rất nhiều bệnh nhân mà bị cái bệnh thoái hóa đa khớp ấy, thì nó cũng có cái dấu hiệu này, có vấn đề này. And then with the muscle pull, the jaw will pull forward and it causes open bite.
Và khi mà cái khớp nó bị tiêu trỏng thì nó sẽ dẫn đến là cái cắn hở. But surprisingly, after their rheumatoid arthritis is gone, gradually the bite closed down. I got a case like that, but it's not included. Okay. Và rất là có ra là tại cái thời điểm mà bệnh nhân bị như thế thì bệnh nhân bị cắn hở. Sau thời gian qua cái giai đoạn viêm khớp nó qua đi thì tự dưng bệnh nhân lại cắn trở lại được cái cũ. So I want to help you. When you listen popping, you have to think about that. This is this one. When you have crepitus, it is when you have the clicking, it may be like this. When it's crepitus, it's like this. Okay, the sound related to this mechanism. Cái okay? slide này thì ông chỉ muốn chúng ta có cái hình dung để liên hệ giữa các cái loại tiếng kêu với lại các cái loại tổn thương khớp khác nhau. So this is the cycle that he was saying, malocclusion, and with emotional, whenever you have this pain, you cause more parafunction, more grinding, okay? And then it will cause breakdown, and then more pain, more dysfunction, and increased emotion. This is the bad cycle. This is the bad cycle. Đây là cái vòng tròn lặp, cái gọi là cái vòng tròn lặp của các cái nguyên nhân, các yếu tố mà có thể gây ra TMD, bao gồm có từ cái sai xúc cảm cộng với lại cái rối loạn cảm xúc hoặc là stress thì nó sẽ dẫn đến tăng các cái hoạt động cận chức năng. Vì các hoạt động cận chức năng này nó sẽ làm phá hủy cái hệ thống nhai và dẫn đến đau và rối loạn chức năng. Đau và rối loạn chức năng thì lại tăng cái stress và nó thành một cái vòng lặp đi lặp lại. So it's not a discussion on apple, orange, or the occlusion or stress. It's a mix. It's a cycle. Nó không phải là hai yếu tố tách biệt hoàn toàn như là cam hay là táo, mà nó là cái cảm xúc và stress và rối loạn xúc cảm nó lồng ghép vào nhau, nó hòa lẫn với nhau. Okay, this is important. Now, my figure, those cases with joint problem, if you have tumor, if you have neoplasm, okay, if you have the other thing, then you might need surgery to help you with this. Okay, this is the joint problem. You might need surgery. Some very minimal, maybe 2 to 3%. Các cái chuyên gia chuyên ngành mà liên quan đến điều trị cái này thì nó gồm có đa chuyên ngành. Ví dụ cùng là một cái tổn thương khớp, nhưng mà đôi khi chúng ta có cái tỷ lệ rất nhỏ là chúng ta cần phải nhờ các bác sĩ phẫu thuật, bởi vì đôi khi nó là bệnh dính khớp, bệnh khối u hoặc là nang thì nó là khớp. Some patient, it might need orthotherapy because they have ortho problems, so they need ortho. But after that, there are some patients they need prosto, they need it, or some patient they need all this together. Có bệnh nhân thì nguyên nhân gây khớp chủ yếu là đến từ vấn đề chỉnh nha, thì chúng ta sẽ dùng chỉnh nha giải quyết. Có bệnh nhân thì có thể dùng phục hình để giải quyết, nhưng mà cũng có rất nhiều bệnh nhân là phải phối hợp cả phục chỉnh nha sau đó thì phục hình. So talking about TMD and ortho is tough. TMD and prosto tough. But today I know you are all very brilliant dentists from Vietnam, so I'm going to tell you this and this and this. Tôi biết là ở Việt Nam chúng ta các nha sĩ rất là thông minh và chăm học hỏi. Nên là hôm nay thì tôi không nói riêng về chỉnh nha hay phục hình, mà tôi sẽ nói kết hợp cả phục hình, chỉnh nha và TMD. Okay, this should be probably a later part of this. That is, so we mentioned this multi-factor condyle. That means let's talk about that condyle. Remember, the condyle is not like articulator. Our condyle is two different things like this. Maybe forward, maybe backward, okay? So the condyle is variable in shape, asymmetrical. It's not the same, not necessary to be same on the same side. And then non-coaxial is not like this. It may not be like that. It may be like this. It may be like this. Okay? Non-coaxial. That means there's no axis. No axis. And then remodelable and adaptable. This is the condyle. Rất là nhiều khó khăn trong cái điều trị TMD, bởi vì nó đa nguyên tố, nó đa nguyên nhân, và đặc biệt là cái nồi cầu chúng ta nó rất phức tạp ở chỗ là nó có đa hình dạng. Không phải khớp của người này nó sẽ giống khớp người kia, và nó còn bất cân xứng nữa. Hai cái khớp của cùng một người nó không thực sự giống nhau, và thực sự là nó không nằm ở trên một cái trục ngang giống như ta tưởng tượng. Có thể là cái trục đấy nó sẽ nằm theo đa hướng khác nhau, và nó có thể tái tạo được, và nó khả năng thích nghi của nó rất là tốt, cho nên là rất khó trong cái việc chẩn đoán cũng như điều trị.
So when we talk about the hinge axis, it's only an imaginary line. It's not real. You don't have hinge axis. I don't have hinge axis. Okay, it's just an imaginary line. Chúng ta sẽ nói về cái trục vận động của bồi cầu gọi là kinesis, thì nó là cái trục tưởng tượng chứ nó không có thật. But I want to pinpoint to stress this is a functional problem, what I call the COCR slide. Và cái vấn đề tôi sẽ nói vấn đề về cái vấn đề về chức năng, và tôi sẽ gọi nó là cái COCR slide. Let's look at the door. Let's look at the door. Tức là cái trượt, cái vấn đề về cản trở chức năng là trượt giữa tương quan tâm và lòng của da. The door is supposed to close like this, correct? Correct? Door close like this. Yeah. Okay. If this joint is loose, Yeah. and it closes like this, Yeah. okay? So this is the same thing. For our CO means when you have a maximum bite, it's the teeth part. Okay, I go this way. CO is a tooth to tooth relationship. Tooth to tooth relationship. When you have maximum intercuspation, there's CO. Let's talk about CO first. Cái khớp tay xương hàm nó na ná giống như là khớp tay khớp chân, là cái vận động. Nếu mà khớp chúng ta khỏe mạnh thì chúng ta gấp tay vào theo một chiều. Nhưng nếu mà cái khớp chúng ta nó bị lỏng, nó bị chật chẳng hạn, thì cái động tác khớp ra khớp vào của chúng ta nó sẽ không còn được thẳng nữa. Và cái khái niệm CO ở đây là cái complete occlusion, tức là cái lồng ngực thứ hai cắn chặt hai răng, và nó là quan hệ giữa răng và răng. Nó là cái vị trí mà các cái răng chạm vào nhau nhiều nhất khi chúng ta cắn. CR is a joint relationship. Okay, joint. The most retreated, that's what they claim. The most retreated. I mean, there is a joint relationship. All right. Now, what I'm saying is, mostly we have to pay attention on the difference from your CR to your CO. Somebody is called a slide. It may go like this. Okay, it may go like this. It may go before they stop. Okay, just like the airplane. Airplane should land like this, but the plane land like this. Then that's called racking or COCR slide. Yeah. Tức là còn cái CR là cái tương quan, gọi là tương quan tâm ấy, nó sẽ là cái mối quan hệ của khớp, của xương hàm, của khớp, và nó cái vị trí tương quan tâm thì nó không nói lên cái quan hệ về răng, và đôi khi ở một người nó sẽ có cái sự sai lệch giữa vị trí răng ở vị trí tương quan tâm với lại khớp cắn lồng của thứ hai. Vì thế khi mà người ta cắn thì người ta có hiện tượng trượt từ cái vị trí tương quan tâm vào vị trí lồng của thứ hai. Tương quan tâm thì thường là cái vị trí mà nó về cơ bản là nó lùi sau và trên nhất của xương hàm, nên là nó sẽ khác với cái vị trí mà răng chạm nhau tối đa. I don't mean that you must have a COCR equal, not necessary, because most people, might not be equal. Okay, and you have joint patients, they might not be having big difference. Okay, so it's not a must to be CO equal to CR. Tôi không phải yêu cầu các bạn là tất cả mọi người đều có cái CO trùng với cái CR, mà vì đa số chúng ta ở đây đều có cái sự khác biệt nào đó giữa CO và CR, nhưng mà nó không phải là cái mà gây ra cái vấn đề lớn. But if we examine, we might not find, but after the sprint therapy, you would develop what we call sprint CR. You wear the spring, it relaxes, it goes backward, what I call drop back effect. Then you will see that there's a difference. You will produce a COCR difference, and it's not advisable to be on 3-dimensional jig. 2-dimensional, okay. Sometimes 3-dimensional jig is what we call micro trauma. Khi mà chúng ta cho bệnh nhân đeo màng ấy, thì thường là nó sẽ gây ra cái giãn cơ và nó kéo xương hàm ra sau. Vì thế mà nó sẽ gây ra cái sự khác biệt lớn giữa CO và CR, và chúng ta không chỉ là theo chiều trước sau đâu, mà nó còn theo cả 3 chiều không gian nữa, và nó có thể gây ra những cái sang chấn. So this is, read about this please. Yeah, just go ahead. Nó còn liên quan đến răng, xương và hệ thống thần kinh, và các cái triệu chứng mà
chủ quan thì nó nhiều hơn là cái triệu chứng khách quan, và nó không có một cái tiêu chuẩn nào để đánh giá cả, và nó thiếu các cái theo dõi dài hạn. Đây là những cái khó khăn trong cái điều trị TMD là như thế. Today I want to bring you some cases, 5-7 years of treatment, so it will be more long term. Hôm nay tôi sẽ mang đến cho các bạn một số ca mà theo dõi 5 đến 7 năm. Okay, we have gone for those tedious things, okay? We see clinical too, we like to see it in here. Okay. Bây giờ hết buồn ngủ rồi, bây giờ chúng ta sang đến lâm sàng. Tell me, you are very good dentist or orthodontist in Vietnam, okay, in Hanoi. What's the problem of this? Tell me. Hãy nói cho tôi biết là bệnh nhân này có vấn đề gì. Okay? This is the answer. A British lady who had 8 premolars extracted. Okay? And then all the teeth, the backward tipped down. The front teeth was brain backward and deepening the bite. Dumping, what we call dumping. Deepening, increase the vertical. And you lock the jaw. Oh? And then the midnight is off. Đây là một cô gái đến từ Anh và cô ấy bị nhổ 8 cái răng hàm nhỏ, và sau đó thì tất cả những cái răng phía sau nó đổ cái răng phía trước, và răng cửa nó cũng bị cặp lại, dẫn đến có cái khớp cắn rất là sâu. So then, as I said, extracted deep bite, midnight off, severe curve split, and then he had a bad bite, unstable occlusion, and occlusal interference to cause TMD. Okay? So I think no argument. Không ai phải tranh cãi về nhìn về cái khớp cắn này, khớp cắn rất tệ, không ổn định và có nhiều cái điểm cản trở. I think these days you will not see this kind of ngày nay thì chúng ta anymore, because our standard is very good now, right? Chúng ta không phải nhìn những cái biến chứng như thế này nữa. But usually làm rất tốt. Usually, if you learn, if you are not good a master in back technique, you will usually cause like this. Và nếu mà các bạn không đủ kiến thức và kinh nghiệm trong chỉnh nha thì có thể bạn sẽ gây ra những cái vấn đề như này. So sometimes you will ask, what is the finishing? I mean, does orthodontics call TMD? So I have to ask, what type of orthodontic finishing criterion you have? If you finish like that, of course you will cause. So is the level, the kind of standard of orthodontics that you perform for your patient? Nhiều người hỏi tôi là chỉnh nha có gây TMD không? Nếu còn tùy thuộc vào cái loại kết thúc, khi nào thì các bạn kết thúc, và cái tình trạng bệnh nhân khi bạn kết thúc chỉnh nha như nào. Nếu mà chỉnh nha xong là như này thì chắc chắn là gây ra TMD rồi, không phải bàn cãi nữa. So from here, two important factors from the point of gnatology is that this is the deep right. It blocks the front wound. You do not go forward for this on the lower jaw, and also this will cause a lot of occlusal interference because this is higher than this. When it go forward, this is going to bang on the front teeth. Có hai cái yếu tố mà chúng ta phải nhìn thấy ngay mà nó liên quan trực tiếp đến khớp, đó là cái cắn sâu của vùng răng trước, nó chặn cái vận động, nó cản trở cái đường bao vận động xương hàm dưới. Thứ hai là cái khớp cắn nó bị cản trở phía sau rất nhiều. Đấy là hai cái yếu tố chúng ta nhìn thấy ngay là nó gây hại cho khớp. Now I bring you all my friends in here. Okay, it's not easy because it's very hard for a patient to start spring therapy or maybe the functional spring or orthodontics, and then finally prosthesis. Not necessarily easy, not easy. Đây tôi mang đến các bạn 7 ca lâm sàng từ đơn giản đến phức tạp, không có ca nào là dễ cả, thì nó bao gồm rất nhiều kỹ thuật ở trong đó. There are different ideas, different things I want to produce, and then you learn one easier more and more and more. Okay? Chúng ta sẽ đi từ những ca dễ và dần đến những ca khó. So let's finish case 1 and then we'll have a break. Okay? All right. Now, cái đầu số 1. A lady, high school, way back in the 1990s. This is 1990. Okay, 1990. And a student come and look for me. Her bite is like this, and also on the side is a class 1. Đây là một cô bệnh nhân đầu tiên, là một cô gái học trung học, và tôi điều trị từ năm 1990, và cô ấy đến với cái tình trạng khớp cắn như thế này, trông khá là ổn. Orthodontic
orthotists always like to look from the side, but we always neglect to look it from the front. Okay? Don't do like that. Chị Nga thì thường là quan tâm đến cái outlook phía nhìn từ phía bên. I put her on bike splint, okay? And she got pain. I don't describe everyone what pain, what headache. I don't describe. That is a TMD symptom already, okay? So it's hard to describe because this is subjective. You won't have anything to check, okay? But let me tell you, they all have the joint problem. And then I put her on sprint. And in this one, very particular, learn what is from the spring effect. So the first time when they come back, then you will see that these are the dot that they have. Bệnh nhân này có vấn đề về khớp như là đau khớp hay là đau cơ, nhưng mà tôi không có thời gian để tôi không mô tả lại các cái triệu chứng đấy vì nó rất là chủ quan và nó giống như những cái phần lý thuyết của nó trước thôi. Thì tôi đưa luôn vào cái phần tôi điều trị thì tôi làm được khô cái máng, và sau một tuần thì đây là các cái hình ảnh, các cái điểm chạm mà cô ấy cắn trên cái máng. Sometimes when you do come back, you will see that those is not there. And then it go to here, and this is more heavy, more heavy. Và sau một thời gian đeo màng, bệnh nhân quay lại, chúng ta sẽ thấy là đôi khi có những chỗ là nó không xuất hiện cái điểm chạm nữa, và nó chuyển sang chỗ khác, hoặc là nó tăng cái lực lên ở cái bên đối diện. This is the cuspid rise area, in which this one was in here, and this is the cuspid rise. It was in here, but it changed to here. Chúng ta thể nhìn vào cái vị trí điểm chạm của răng nanh ấy, thì lúc lần đầu tiên lắp màng thì nó nằm ở phía trước, nhưng mà bây giờ thì nó lại lùi về phía sau. It's very, very, very important for this too. I'm going to show you in the afternoon in the workshop why we have to do this, okay, and how to do this. Và tôi sẽ chỉ cho các bạn thấy cách làm thế nào để điều chỉnh nó trong cái workshop chiều ngày hôm nay. So what does it mean? It means the jaw shift to the left. Yes, the jaw shift to one side, and it's not a shift. Sometimes it will have this kind of rotations. Điều này chứng tỏ là cái hàm của bệnh nhân nó đang bị trượt sang bên trái, nhưng mà nó không chỉ trượt sang trái theo đơn thuần đâu, mà nó còn xoắn vặn. Okay, then come on. This one you will see. I asked her to do protrusive. The front. This is protrusive, and this is lateral. Okay, can you see, understand this one? I mean, you will do this afternoon, but now I tell you what is the storytelling from the sprint. Khi mà tôi yêu cầu cô ấy trượt sang bên và trượt ra trước thì nó để lại cái dấu ở trên hàm thế này. It should be, this is the lower cuspid, but the lower lateral is too high, it bang on here, so this is interference at here, I can see. Usually it should be two V-shaped, but it's not jointed, not supposed, it's not a V. Is a dot and V, dot V, okay, what I mean? It's a dot and then the V is separate. The dot that says separated in here, that's freedom in centric. You must have freedom in centric in here. Các bạn có thể thấy là trên cái máng này thì có hai cái dấu của trượt ra trước và trượt sang bên. Thế thì khi mà trượt ra trước thì ngoài cái đường hướng dẫn ở răng nanh ra thì nó còn có cái điểm cản trở ở cái vị trí răng số 2. Thì nó bảo đấy là cái điểm cản trở, và nếu mà lý tưởng nhất ấy, thì nó phải là cái hình chữ V, và nó từ cái điểm mà chạm với răng nanh nó đi ra hai hướng. Sometimes I use different color and then she come back and then there is no dot, there is different, and you notice this goes back. This means the jaw right backward. So this point it goes backward and there's no contact in here. Và đôi khi chúng ta khám lại thì ta thấy là các cái điểm chạm nó thay đổi. Ví dụ có chỗ thì không chạm, có chỗ thì bị hàm nó bị lùi lại, điểm chạm nó lùi ra phía sau, và có bên thì bên trái hoặc bên phải là không chạm. Very lightly we grind off this and then it goes back and then it's going to bite more. Và chúng ta sẽ chỉnh nhẹ nhàng một chút những cái điểm chạm đấy, nó sẽ trở lại đều. When the patient's bite is more stable, maybe after 6 months, 4 months, 6 months, I will use two colors. The first time, like this, I used the green one and I did not push, I guided them to bite at this position. So you will see this one is bited and more posterior part, right? Và sau khi bệnh nhân đã đeo ổn định máng khoảng sau vài tháng rồi thì tôi sẽ sử dụng kỹ thuật là dùng hai cái màu về phần khác nhau. Thứ nhất là cái giấy màu xanh lá cây thì tôi dùng
một cái động tác hướng dẫn bệnh nhân cắn lùi lại phía sau. Các bạn sẽ thấy là điểm màu xanh nó hơi lùi ra sau. And I asked them to bite on her own. I mean, I relaxed red one to bite on her own. To bite on her own. Cái giấy màu đỏ thì tôi để bệnh nhân tự cắn. Okay. And so what did we see? So you will see the two different color is not the same, right? Chúng ta thấy là hai cái màu nó không ở cùng vị trí. And then closer, maybe this after 6 months, still reverted. The color is reverted. It's the same. The red one, I use it. I guided them. This is there. They use the green one to bite on their own. You see the difference? You see the difference? It bite a little bit more in front, right? Sau một thời gian thì có khi nó lại vẫn là làm cái nghiệm pháp đấy, nhưng mà đôi khi điểm chạm nó lại đảo ngược, tức là cái mà tôi cố gắng hướng dẫn bệnh nhân cắn lùi ra sau thì nó lại nằm phía trước, còn bệnh nhân tự cắn thì điểm chạm lại nằm lùi phía sau. The more that we adjust, make it more and more thin, then you will find that there are perforations behind at the back. Chúng ta càng chỉnh máng nhiều thì cái máng nó càng mỏng dần và đến lúc nào đấy nó sẽ bị thủng. Small perforation, small holes doesn't mean anything, because when you keep going down, the cusp was originally like this, but they bite like this, meniscus like this, and then your plate is perforated. Your plate is broken. I mean, there's a hole. It doesn't matter, okay? Cái máng, cái lỗ thủng nhỏ đấy thì nó không phải là vấn đề nghiêm trọng. Okay, so let's go from nearly the last. This is nearly closing. Okay, closing. Okay, the last. So it's very close. Did you see the two? It's very close. Very close. Okay. Tức là đến cái giai đoạn cuối cùng điều trị thì chúng ta thấy là hai cái dấu màu giấy cắn gần như nó rất là gần nhau, gần như trùng nhau. It means the one that we guided them, the therapeutic position. They got the positions, and now they are very easily they are bite on because they have the muscle really relaxed. The muscle relaxed, so the jaw go backward. Okay, they go backward, and then it's more or less equal their own myocentric relationship. M-Y-O-C-E-N-T-R, myocentric. That means the muscles centric relation. So I'm not talking COCR, the myocentric relation. Cái việc này nó có ý nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta sẽ kiểm định được là cái vị trí sau thời gian đeo máng cái hàm bệnh nhân nó thực sự nó về trung tâm hay chưa. Ở giữa một cái mà chúng ta phải tác động để bệnh nhân về trung tâm và cái vị trí cắn tự nhiên của bệnh nhân nó đã trùng nhau hay chưa. Nếu mà nó trùng nhau thì chứng tỏ là cái tác dụng cái máng nó đã thư giãn cơ hoàn toàn và nó đưa cái xương hàm bệnh nhân về vị trí đúng vị trí của cơ. Và cái vị trí này mới là vị trí tương quan tâm thật sự, và ông ấy gọi cái vị trí này là gọi là muscle, viết tắt là MOCR, MYOCR, tức là vị trí tương quan tâm theo cơ. Okay, so two more terms. Now in here, I give the name on this. The more posterior is what we call sprint CR. I call it sprint. The CR when they are waiting sprint, so sprint CR position. Ông đưa ra cái tên, tức là ông đưa ra cái thuật ngữ, ông gọi đây là cái sprint CR, tức là cái tương quan tâm do cái máng nó nặng lại. And the one on the front, I call sprint CO. That's they bite on their own. I didn't guide. They bite on their own. Sprint CO. Sprint CO. Và cái khái niệm là sprint CO. New terms, right? Have you heard about that? Tức là cái từ lồng đưa ra do máng tạo ra. Okay, so, but one more thing to pay attention. In the afternoon, if you make extreme, this side should be half millimeter or 1 millimeter from here. Because sometimes the jaw will drop up to here or drop out to here. If it is too thin, it will drop outside the ring and then it does not have rest on the front. Tức là cái lý do mà ông ấy bảo là cái phần, các bạn thấy là cái phần phía sau điểm chạm ở năm trước không để dày. Đôi khi chiều nay chúng ta thực hành cho không nên để dày như thế, chỉ cần để 1 hoặc 2 mm là cùng đâu. Lý do để dày là vì ông ấy còn đề phòng cái việc mà bệnh nhân lùi hàm lại. Sau khi bệnh nhân lùi hàm lại thì cái điểm chạm có thể nó sẽ lùi, và nếu mà làm mỏng quá thì nó sẽ không có chỗ răng nó chạm. So did you see that overlapping at here already? This is I call overlapping. Okay, sprint COCR is equal more or less. Đến đây chúng ta sẽ thấy là các cái điểm nó bị chồng với nhau
fit giữa CO và CA. So when you ask me, how long should you treat the patient with sprint? How long they are going to wear it? Is when I check the patient 3 times. Okay, when they do it, they can coincide 3 times. Every time maybe 3 weeks. I check it first time, I write first, coincide. After 3 weeks, they come back, and then they bite the tube, they coincide. Coincide and then overlap. And then the third time, they overlap. I say, okay, your muscle has been well treated. This is my criteria. Có bạn hỏi tôi là vậy thì cho nhân đeo màng đến khi nào? Thì ông nói là cái kinh nghiệm của ông là cái đeo đến khi nào mà 3 cái lần chỉnh máng liên tiếp cách nhau 3 tuần, là các cái lần nào kiểm tra các cái điểm chạm nó có trùng nhau như này thì là ông đấy là tiêu chuẩn, coi như là ổn định của ông. So let's finish this before your coffee break, okay? So, what is an occlusal sprint? Sometimes we call it stabilization, sometimes it's a biplate. Okay, please. Vậy thì cái máng nhai là gì? Đôi khi thì gọi là máng ổn định, đôi khi gọi là cái tấm cắn. Thì tôi sẽ dịch luôn là cái máng nhai là một cái khí cụ mà nó bằng nhựa cứng. Thứ hai là nó vừa vặn vào với lại các cái răng cửa và cái bề mặt cắn, bề mặt nhai của các cái răng nó fit vào, nó ôm xít sát vào các cái rìa cắn răng cửa và mặt nhai của các cái răng ở trên một cái khung hàm, và nó tạo ra một cái điểm chạm khớp cắn chính xác cho các cái răng đối diện, và nó là một cái phương pháp mà không can thiệp không gian chấn, một nghiệm pháp khớp cắn không gian chấn, có thể đảo ngược, có thể tái lập, và cái nó rất hiệu quả trong việc giảm các triệu chứng từ 70 đến 90%. Nó có 2 dạng, một là các cái dạng để máng dùng để chẩn đoán, để loại trừ các yếu tố nguyên nhân, và cái loại thứ hai là dùng để điều trị. So it's not necessary on upper, it might be on lower. It's just on one arch, okay? Đôi khi nó có thể là hàm trên hoặc cũng có thể là hàm dưới. And it's effective in reducing your symptoms 70 to 90%. Rất hiệu quả trong giảm các triệu chứng lên đến 90%. Now, I want to emphasize this. What is diagnostic? What is therapeutic? Diagnostic means if sometimes you start it up, the patient say like that, and I'm not so sure she has so many pain, I'm not so sure if it is like that. You can let them wear spring. If it is really joint problem, after maybe 6 weeks or 8 weeks, the effect is, it's well effective. So that, okay, your problem is because of this. So you use the spring to diagnose also. Và cái máng mà dùng để chẩn đoán này có nghĩa là chúng ta đôi khi có những bệnh nhân đến mà nó có cái dấu hiệu đau rất là nhiều và không rõ ràng, rất khó để chẩn đoán phân biệt đau đến từ nguồn nào, đau đến từ cơ hay đến từ khớp. Vì thế mà có cái loại máng mà dùng để đeo vào để chẩn đoán phân biệt giữa là bệnh nhân đấy đau cơ hay đau khớp, thì lúc đấy ta mới có cái điều trị. You said, doctor, you must diagnose and you treat. You cannot treat without diagnosis. Correct? Yeah. Okay. Bác sĩ thì bắt buộc phải có chẩn đoán trước khi điều trị. I have high TG, triglyceride, high sugar, okay? And then the doctor give me 3 months medicine. I keep on taking. And then go and check her. Still high. Okay, I change medicine and take, and change. No, this medicine is no good for you and change. What is the doctor doing? They are trying. They are diagnostic with the medicine. The same thing. Yeah. Thì cũng giống như bệnh nhân bị tiểu đường thôi, tức là giống như trong y đa khoa thôi, tức là bệnh nhân nhiều khi đến bác sĩ kê cái thuốc này về uống, xong thời gian đến đo đường máu vẫn cao vút không đỡ, thì bác sĩ bảo là thôi tôi đổi sang thuốc khác. Thì cái việc mà đổi thuốc đấy nó cũng giống, thực ra là bác sĩ đang chẩn đoán, đang dò thuốc xem thuốc nào đúng, thì chúng ta cũng giống như thế. So this is from the medical school. You diagnose and you treat, okay? But now so many things. You treat while you diagnose. Yeah. Correct? Okay. Đấy là những cái mà chúng ta học ở trường y, là chúng ta chẩn đoán xong nó điều trị, nhưng mà riêng cái món này thì nó đặc biệt là vừa chẩn đoán lại vừa có tác dụng điều trị. And last issue, this is therapeutic function. That means functional spring. There's another type of spring. It's not flat. It's with all the indentation. I said it's the adapter.
between the upper and lower jaw. Like your socket, you have adapter. So it's an adapter for the upper and not well occluded. I mean, I'll show you cases. Then it's called functional straight. Okay, you have all the teeth, but you copied it to another occlusion. I'm going to show you. Okay. Cái máng mà dùng để điều trị thì tôi không gọi là một cái máng điều trị mà tôi thích dùng cái từ therapeutic, tức là cái liệu pháp, tại vì nó làm cái, nó không phải là cái nó là cái dụng cụ mà nó giúp cho bệnh nhân thích nghi, làm cho bệnh nhân có thể thích nghi giữa hàm trên với hàm dưới với nhau. Should we have a break now? This is very tough. Break now or later? After this? Nghỉ giải lao hay là nốt? I need 5 minutes more? Yeah, Okay, 5 minutes. Okay. Now, please remember this. We have to remember, because you have to tell the patient why you have to wear this. Okay? So I have to explain this very, very carefully. Alright? Vì chúng ta phải thuyết phục được bệnh nhân là tại sao anh phải đeo cái này vào trong miệng, nên chúng ta phải hiểu cái nguyên lý của nó. When you are wearing the plane, you're wearing the bite plane, it comes up. So the wrong memory, when the patient bite and it goes like this or it goes like this, there's a wrong memory. You wear it deprogram. I say deprogram, like the computer, you decode, you wash out the wrong memory. So let them have a new memory of the bite. So this is the eliminate occlusal defect and you disturb the neuromuscular system. Yeah. Nguyên lý của cái đầu tiên của cái tác dụng hoạt động, nguyên tắc hoạt động của cái máng này gì đấy là nó xóa trí nhớ cơ. Và nhớ cơ ở cái điểm là nó tạo ra một cái khớp cắn thăng bằng, và khi bệnh nhân cắn hàm dưới, cắn cái hàm đối diện vào cái máng đấy thì khớp cắn nó thăng bằng, nên là nó sẽ hàm bệnh nhân không phải trượt đi đâu để né tránh cái điểm cản trở cả. Vì thế mà nó sẽ từ từ nó sẽ xóa cái trí nhớ cơ trước đây của bệnh nhân là cắn vào cứ phải trượt đi để né các cái điểm cản trở. I combine the number 3 and number 2 together. You increase vertical dimension. How high that you increase? Okay, so you will have a decreased muscle activity. How high? Chúng ta tăng, vì đeo máng thì nó sẽ làm tăng cái kích thước dọc của bệnh nhân lên và giảm cái hoạt động và triệu chứng một cơ xuống, nhưng mà cũng đang hỏi là tăng bao nhiêu. Remember, this is our bite. This is our teeth. This is our teeth bite like this. Okay, from here to here. How many? From the cusp tip to here. The cusp. How many? 2.5. Yeah. Okay, and from here you make the clearance 1 millimeter. Okay, so 3.5. So at the back 3.5. Up to the front you times 3. Okay, is 10.5. Okay, so the anterior is open 10.5 to 12, and there are studies on ECG that when the anterior is open 10 to 12, then the muscle activity is the most rest activity. Have you read about this? No. Remember once again, how high you increase. If you did a little bit, it won't do. How high too much? Cannot. What is the best? What is the best? You increase this over bite. This, not this one. You over from here up to here, 10.5. Because at the posterior, you go like this, 2.5, the cusp tip, can you get it? 2.5 cusp tip, okay? You first from 2.5, 1.1, and this one for clear, okay, it's 3.5. When you have 3.5 times 3 or times 3.5, then that's the anterior clearance. And that's the height where your muscle activity tests by ECG, that this is the most rest. That's why most people sleep mouth open. Mom said, my boy is sleeping with mouth open. I said, you also sleep with mouth open, okay? That this is the most rest position for the patient, but they are used to very hard, so they can rest. Okay, please. Ông ấy nói là bây giờ cái máng nó sẽ gây làm cho cái chúng ta nâng khớp, đúng không? Tăng cái thước dọc. Vậy thì tăng lên bao nhiêu là cái con số hợp lý để cho cơ nó có thể thư giãn tối đa. Thì ông nói là bây giờ cái máng ở phía sau ấy, răng hàm ấy, thì chúng ta tưởng tượng là từ cái đỉnh núm răng cối cho đến cái hố trung tâm nó khoảng 2,5 mm. Sau đó chúng ta phải nhả khớp thêm 1 mm nữa. Thì như vậy là cái chiều dày cái máng phía sau chúng ta nâng khớp của bệnh nhân lên 3,5 mm.
Và theo cái công thức thì lần sau mà chúng ta nâng 3,5 thì lần trước nó sẽ nhân 3 lần lên. Như vậy là cái cắn ở phía trước chúng ta tăng cái thước dọc phía trước lên 10,5 mm thì là cái con số lý tưởng để cho cái cơ nó được thư giãn nhất. Và đấy cũng là lý do mà ông nói, đấy cũng là lý do mà tại sao khi ngủ rất nhiều người cứ há miệng, bởi vì há miệng ra thì nó giãn cơ. Okay? Classmate clear? We'll have more clear picture in the afternoon. Okay? Come on. And then, so at that position, then the mandible is be on a more stable position, and at the same here, it detect or decrease parafunction. You decrease bruxism. So I'm going to show you also when it's mentioned that if you wear sprint, you are going to decrease the intensity, the period time, and also frequency of your bruxism. If you wear this, sometimes it's used as bruxism sprint. When you wear that, it's not going to cure your bruxism, but it's going to decrease your intensity, decrease your timing interval, and also your frequency. So that will help of your bruxism. Thì cái máng này nó còn có tác dụng là giúp chúng xương hào nó có thể tìm được cái vị trí ổn định. Và thứ hai nó giúp phát hiện và làm giảm các cái hoạt động cận chức năng, ví dụ nghiến răng, bởi vì là nó không cái việc mà nó làm giãn cơ cả về cái trương lực cơ lẫn cái cường độ co cơ lẫn thời gian co cơ trong khi nó ngủ, thì nó cũng làm cái cách làm giảm cái hoạt động nghiến răng. If you found your patient having a lot of bruxism, after you do orthodontics or after you do zirconium implant, you better put them on this. Okay, so this is the purpose also to protect the teeth from abnormal function wear. Nếu mà chúng ta phát hiện thấy cái máng này nó còn có cái chức năng nữa là để bảo vệ các cái răng hoặc là phục hình mà chúng ta làm cho bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân mà chúng ta thấy có bản thân bệnh nhân có nhiều răng bị mòn, bị mẻ, mà bây giờ chúng ta làm bệnh nhân những cái chùm, làm bệnh nhân những cái implant thì nguy cơ vỡ mẻ xứ ở trên những cái chùm, những cái implant này rất là cao, nên chúng ta sẽ làm cái máng này để góp phần bảo vệ cho cái phục hình của chúng ta. Lastly, establish cuspid guidance and eccentric, that means outside. Because the patients, so many patients after treatment, they don't know how to do like this. They don't know do like this. So you wear spring with the cuspid rise well guided. You train them. They can do like this. They can do like this. They can do like this on a routine, regular way. Và tác dụng nữa của cái máng này nó sẽ giống như kiểu training tập luyện cho bệnh nhân có thể có cái động tác nhai đúng hơn, nhai đứng hơn, nhai dọc hơn và trượt hàm sang hai bên đúng hơn. Vì có những bệnh nhân trước khi điều trị là họ không biết làm thế nào để đưa hàm sang bên cả. Because finally, if you make crown, 2 or 3 crown, you need the muscle, the joint to do like this for you, right? If they can do like that, how can you train your prosthesis that you make? Tại vì nếu mà với những bệnh nhân như thế mà chúng ta bắt tay và chúng ta làm cái phục hình như vậy ngay thì đôi khi bệnh nhân không biết trượt thế nào để cho chúng ta chỉnh khớp cả, thì không thể làm được. Okay, so let's have a break. Okay, how long? More 30 minutes. 30 minutes? Yeah. Okay. 10:30. Okay, we come back please because many very good things at the back. No. I mean the timeline. Our timeline is we will have break time at 10:30. Up to 10:30? So Are you okay? Yeah. So the direction, if you want to continue, we must continue until 10:30. Or if you feel needs few minutes break, you can have 5 minute break in For studio. them. For them. Yeah. Các bạn có muốn nghỉ một 5 phút không? Có. But before we, Tức là ngồi ở đây thôi. Sit here. they do not prepare the break. Keep going on. They do not the tea break. No. No Not tea ready now. No. The break. The Okay, tea okay, break not yet. okay. So we need Okay, to okay. keep Các on. mọi người có muốn nghỉ tại chỗ 5 phút không ạ? Ý ông đang hỏi mọi người á. Keep on or break? Tại vì chủ tịch biết đấy. Hay là cho em có cho nghỉ 5 phút ngồi tại chỗ hoặc đi ra vệ sinh.